Hi. Chào tất cả mọi người trở lại với video của mình. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người về cách là mọi người xem cái Buri mình có xài được hay không, và cách kiểm tra mọi người để mọi người có xài được nữa hay không, hay là mọi người phải thay. Rồi, trước khi đi vào vấn đề thì mọi người nhớ like, subscribe kênh giúp mình nha. Let's go. Rồi thì như ở trên màn hình mọi người đã thấy rồi, thì mình đã mở cái Buri rồi nè, mở cái Buri rồi. Thì cái Buri này là cái Buri NGKR nha, mã hàng là CR8E. Thì mọi người để kiểm tra đến lửa thì mọi người nên nhớ rằng lấy kìm kẹp vô nha để tê tay anh em không tay. Thì trong khi mà kiểm tra đến lửa thì anh em nên nhớ là kiểm tra vô bô nè, hoặc đầu nè, bô đầu đó. Nói chung là rồi cách kiểm tra lấy lửa nè. Thì anh em thấy mà cái đầu Buri á, để mình để gần lại cho anh em xem ha. Đây rồi, cái đầu Buri nếu mà nó đánh lửa chìa ra thì nó là cái Buri nó đã không còn bắt nữa rồi, nó không bắt nữa rồi. Thì giờ mình sẽ đề nè, khi mà cái Buri nó đánh lửa mà đi tới này nó thì anh em thấy không, thì trong cái đoạn video thì anh em cũng thấy là cái lửa nó đi tới vậy là nó đúng. Còn khi mà lúc đầu mình mới đề lên thì lửa nó đánh ra như vậy, nhưng mà cũng rất là mạnh, thì nó còn chuẩn cái Buri nha anh em. Thì mình nghĩ chắc chủ thớt cũ đã thay cái Buri này rồi. Bây giờ mình chỉ cần gọi cháu lại xíu làm ngắn cho thôi. Rồi bây giờ mình không phải là mình rảnh rỗi chiều mình xin ông nổ để mình gỡ cái dàn áo ra để mình coi cái Buri đó nè, thì nó cũng có lý do. Rồi anh em chào mình xíu nha. Rồi thì mình đã gắn vô rồi nè. Nếu mà nhà anh em có cái đầu mẫu Buri thì anh em dùng đầu mẫu Buri cũng được, còn không thì anh em dùng cái cây này dễ mở hơn, chọt vô xeo gắn lại cũng vậy thôi. Thì không phải là cái buổi chiều mình đã không để mình mở cái Buri đâu anh em. Thì làm cái chuyện gì cũng có lý do của nó. Thì cũng như hẳn mình có chia sẻ cái chuyện buồn cái này là mình đã làm ngã xe và tét một cái cánh vững quên. Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với mọi người cách để mình hàn nó lại. Đây là cái cục không giống con keo mà nó cục không mình làm mình sẵn mình có keo luôn nè. Thì hàng thì mọi người hàng tốt nhất đem ra tiệm hàng cho anh thợ anh ta hàng nha. Mình này có lời khuyên chân thành luôn. Hàng thì tốt nhất cứ đem ra tiệm cho thợ người ta hàng. Còn này mình hàng để mình dán lên thì cũng hàng sơ thôi, mình sơ đặng mình chà nó lại. Mình khuyên chân thành mọi người đó nha, để mình tiệm hàng cho chắc cú. Nhà mình cái đầu nghề này không đủ, mọi người ra tiệm hàng á, nó mua ly mọi người luôn, ly là rất là đẹp. Tự nhiên bể miếng buồn thiệt luôn. Thì đầu tiên là mọi người chấm cho mấy cái mối nối nó liền lạc lại nhau, cũng chả gì đâu mà khó. Ở ngoài tiệm là người ta cái hàng người ta dẹp, còn nhà mình không có đồ chơi cái này luôn.
Thì cái hàng này mọi người phải điều tay nha, không điều tay nó hớp vô luôn á. Thì cái độ nóng có mọi người. Thì giống như qua cái đoạn video mà kiểm tra bri rồi thì anh em nào có điều kiện thì cứ việc tháng đó mà thay cái bri mới vô để mình chạy nó ngon. Tại vì mới mình đi chợ mình quên có mua, nên mình bây giờ mình chỉ test thử thôi. Còn cái vấn đề mà tháo cái bri cũ ra để gắn cái bri mới vô thì nó quá dễ rồi, hầu như là ai cũng biết làm rồi, nó mình không có nó nữa. Thì cũng cỡ dàn áo xong rồi tháo ra rồi thay mới thôi. Thì quy hãng thì mình nghĩ chắc nó cũng giá cũng cỡ 90% rồi. Tại hãm mình đi mua cái body Sirius á, giá không có đó. Thì đối với mình thì 90% để mình sẽ đầu tư cây Denso. Thì hiện tại giờ chiếc Sirius FP của mình vẫn đang đi cây Denso Epower. Nó đi nó rất là giọt và im máy nha. Đây thì cái đường này nó đã liền lại nè mọi người. Nó mọi người nhìn thấy trên cái máy ảnh nè, hơi tối nha mọi người, hơi tối. Đây cái đường nó đã liền lại nè. Thì bây giờ mọi người lật lại rồi mọi người chết tôi chưa tháo ra. Mình chờ mình xíu nha. Rồi tại hôm ơi mình xui xẻo mọi người, đi tuyến đường Tân Hòa nó đang làm đường nên nó văng phình lên tờ lê hột dưa luôn. Cái chiều về cái mình chiều tối rồi mình đâu có kịp rửa đâu. Trời này mà sáng mà ra rửa mặt mà đút con mặt vô là cái con đút mặt vô mà cái con nó teo lên, còn con miếng này lấy gì mà chiều dám rửa xe. Đừng hiểu lầm nha con mắt á. Trời ơi. Rồi đáng tiếc mọi người không có cái chất dẹp, để không có cái mỏ hàng dẹp để mình cà cho mấy chỗ này rồi. Đáng tiếc quá. Thì ở trong đây mình nghĩ là chắc không ai thấy đâu. Bây giờ mình chơi giả tạo xíu đi. Còn để cho cái sự mà chắc chắn thì mình sẽ cho một miếng cát vào đây. Thì mọi người chú ý là chỉ quẹt ở trong cái đường này nha, để nó lem ra ngoài thì rất là xấu. Tại vì mình hàng nhà mình không có ra tiệm mình hàng. Còn ở trong cái đây có hũ không rồi, ở trong cái hũ này là keo nha, này keo đặc, keo 502 đặc, chứ phải cái loại mà lông lỏng mọi người thường xài nha. Vậy keo đặc này không phải nó khô liền nha mọi người, phải chờ một thời gian nó mới khô đấy. Thì tại sao mình lại dùng keo đặc mà không dùng keo lỏng? Thì keo lỏng nó có thể giúp mình chấm mốt quẹt, làm cái đường nó sẽ đẹp hơn. Đó, dùng keo lỏng thôi. Còn anh em nào muốn để mà cách mà để làm keo cho nó keo kẹo như vậy nè, thì mua dây keo sắt về để đó, khui nắp ra rồi để cho không khí nó vô khoảng chừng đêm gì đó, rồi nó sẽ kẹo đi vậy thôi.
Rồi anh em lấy nắp đóng lại, và sau này sẽ rất là tiện lợi trong khi anh em lỡ mà có hàng bữa gì đó. Keo này là cũng không dính gì lắm nha anh em, liền nó không dính gì lắm, nhưng mà khi mà nó chết rồi thì bó tay. Rồi ok, còn cái phần này anh em dùng cho mình cái tấm giấy nhám nước hoặc là một cái tấm nhám gì đó, anh em chà cho mình, chà cho nó ráng, nhớ là chà đừng có trúng cái dàn tem nha, chà cho nó thật là láng. Xong rồi cái mình đi rửa xong rồi anh em mua cái chai màu như vậy nè, anh em xịt lên cái là y chang như mới. Rồi anh em thì qua cái video anh em cũng đã thấy rồi, thì cái đơn hàng của mình đã dùng tờ nhám trà sơ cho nó bớt những vết xước ra nè. Thì chỉ cần anh em thổi một lớp lót lên, hoặc là anh em mua cái loại mà trám, cái loại mà trám sơn á, anh em ra tiệm, nếu mà anh em cảm thấy nó không đẹp lắm thì anh em ra tiệm anh em mua cái bột trám á, anh em trám nó lại xong rồi anh em thổi lót, rồi thổi cái màu này lên, rồi cái việc thổi bóng lên y như mới, không gì hết. Đó, còn này mình làm như vậy để mình không sơn lại nha, tại vì mình có dự tính khác, mình không sơn lại. Rồi ok, thì bye bye tất cả mọi người nha. Thì tạm biệt mọi người ở clip này, hẹn gặp lại mọi người ở clip sau. Nếu xem kênh thì đừng quên like, subscribe kênh của mình nha. Bye bye.